Đây là set gắn kết gồm 4 bánh, 2 mặn, 2 ngọt kèm theo là thiệp và dụng cụ cắt bánh. Chúng ta có thể lựa chọn set màu xanh hoặc là set màu đỏ chỉ 850.000. Sugar Town giới thiệu hộp bánh trung thu gắn kết, một thiết kế tinh tế, gửi trao trọn vẹn yêu thương. Hộp thiết kế vuông vắn, chắc chắn, vừa hiện đại vừa giữ trọn nét truyền thống. Chi tiết ép kim ánh vàng nổi bật trên nền màu trầm, tạo nên sự đối lập sang trọng và đẳng cấp. Hộp 4 bánh với 2 vị mặn ngọt vừa đủ làm quà biếu sang trọng, ý nghĩa, gắn kết gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Bên trong là bộ sưu tập 4 chiếc bánh, 2 bánh nhân ngọt vị thanh nhã, tròn đầy hạnh phúc, 2 bánh nhân mặn, đậm đà tinh tế, gợi chọn cảm giác đầy đủ. Gắn kết không chỉ là hộp bánh mà là thông điệp yêu thương, là sợi dây kết nối những trái tim trong mùa trăng tròn đoàn viên.